Selamat bầu trời Malaysia. Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Hôm nay Cường sẽ dành một buổi để mà chia sẻ về cuộc sống hôn nhân của người Việt Nam tại Malaysia. Cũng như các bạn đã biết, Malaysia là một đất nước Hồi giáo. Để mà nói về người dân Mã Lai thì đàn ông Mã Lai được phép lấy 4 vợ. 4 vợ nha. Người đàn ông Mã Lai được phép lấy 4 vợ. Tại vì đây là luật hôn nhân gia đình, cho nên là chuyện người ta lấy 4 vợ thì không ảnh hưởng đến ai cả. Và xã hội người ta cũng không lấy ra để mà bàn tán sau lưng của gia đình đó. Và miễn là bạn đủ khả năng tài chính để mà lo cho cuộc sống gia đình với 4 cô vợ thì đây là chuyện của bạn. Cho nên là đây là chuyện mà xã hội của Malaysia người ta chấp nhận. Mặc dù là theo luật là được phép lấy 4 vợ, thế nhưng bây giờ xã hội bây giờ đã thay đổi, tiên tiến hơn. Cho nên là cái chuyện lấy 4 vợ đối với thanh niên bây giờ người ta cũng ý thức được nhiều và cũng không phổ biến như ngày xưa. Còn cuộc sống hôn nhân của người Hoa thì sao? Cuộc sống hôn nhân của người Hoa cũng giống như là Việt Nam mình, một vợ và một chồng. Tại vì sao? Đối với người Hoa, công việc làm ăn, phát triển sự nghiệp và kiếm tiền là quan trọng hơn cả. Thậm chí là có rất nhiều người vẫn độc thân, 30-40 tuổi rồi mà vẫn độc thân. Tại vì là người ta rất chú trọng vào cái kiếm tiền hơn là cái chuyện mà lấy vợ. Bản thân Cường sang Malaysia được gần 20 năm rồi thì mình mới cảm thấy được người Hoa sống tại Malaysia khác biệt hoàn toàn với người Hoa sống tại Mỹ hoặc là Singapore hoặc là người Trung Quốc đại lục. Họ khác hoàn toàn với nhau, không hề giống nhau tí nào cả. Tại sao Cường lại nói thế? Tại vì người Hoa sống tại Malaysia, cuộc sống của họ rất là khép kín. Người ta không quan hệ cộng đồng rộng rãi như ở người Việt Nam mình. Cho nên cái chuyện mà tìm bạn gái hoặc là lấy vợ đối với họ trở nên là bị hạn hẹp hơn. Tại vì cái quan hệ cộng đồng của họ rất là bị hạn chế, không như ở Việt Nam mình. Ở Việt Nam mình có thể là đi ra ngoài đường, vào quán cà phê hay là gia nhập hội nhóm là có thể kết bạn, và cái cơ hội để mà tìm gặp bạn gái rất là cao, không như người dân Hoa tại Malaysia. Cũng có rất nhiều bạn hỏi mình là thế anh làm sao mà có thể quen được vợ anh? Đấy, đây là cái câu hỏi rất là hay. Cũng như mấy tập trước mình đã nói là mình sang bên này là mình đi du học. Tại vì những cái năm đó ấy, người dân Việt Nam sang Malaysia xuất khẩu lao động rất là nhiều. Và khi mà nhắc đến kết hôn thì thường chủ yếu là phụ nữ Việt Nam sang Malaysia kết hôn. Chứ để mà nói người đàn ông Việt Nam sang Malaysia kết hôn là chuyện rất là ít, có nhưng mà không nhiều. Cũng buồn cười lắm, nhiều khi đi làm thủ tục giấy tờ ấy thì các anh chị hải quan luôn luôn nghĩ rằng vợ mình là người Việt Nam chứ không phải mình là người Việt Nam. Sau khi họ biết mình là người Việt Nam thì họ mới ngạc nhiên, mắt trợn tròn luôn. Hóa ra đây là anh là người Việt Nam à? Tôi cứ tưởng chị này là người Việt Nam. Đấy. À, thì như ngày xưa mình đi học thì đấy là một cái duyên để hai vợ chồng quen nhau. Chứ bình thường để mà nói quen mà kết hôn với người bản xứ là một cái chuyện rất là khó khăn. Tại vì sao mình lại nói là khó khăn? Tại vì trong con mắt của người dân Malaysia nói riêng và trên toàn thế giới nói chung, về hơn chục năm trước ấy, Việt Nam là một đất nước cực kỳ lạc hậu. Tức là trong con mắt của họ và trong suy nghĩ của họ. Và đối với họ mà nói, bây giờ mà gả con gái của họ về tận Việt Nam, là một đất nước xa xôi mà lại chẳng phải là đất nước giàu có gì cả. Cho nên là khi mà mình quen vợ mình ấy, người phản đối đầu tiên là người mẹ vợ mình. Mẹ vợ mình là người phản đối đầu tiên. Khi mà nhắc đến bảo anh là người Việt Nam, mà là bạn trai con ấy, là mẹ vợ mình là người phản đối. Mẹ vợ mình còn hỏi là con đã suy nghĩ kỹ chưa? Việt Nam vừa xa lại nghèo, cho nên là mẹ không ủng hộ chuyện hai con đến với nhau. Mà thôi, hôm nay mình sẽ nói rõ hơn về cuộc sống hôn nhân của người phụ nữ Việt Nam lấy chồng tại Malaysia. Chứ nói về chuyện tình yêu của Cường thì dài dòng lắm, không kể hết được. Tại vì chuyện tình yêu của Cường thì rất là ly kỳ, trải qua rất nhiều sóng gió thì mới đến được với nhau đến ngày hôm nay. Đấy, nên thành ra là để buổi khác, khi nào mà có cơ hội thì mình sẽ hai vợ chồng sẽ tâm sự với nhau và sẽ nói rõ hơn cho cô chú anh chị
và các bạn hiểu được sóng gió của Cường và vợ mình như thế nào. Còn hôm nay mình sẽ muốn nói đến vấn đề chính là người phụ nữ Việt Nam lấy chồng người Hoa hoặc người phụ nữ Việt Nam lấy chồng người Mã. Thật ra thì trong bất kỳ xã hội nào thế thôi, hoặc là bất kỳ trong đất nước nào cũng thế, cái chuyện mà vợ chồng hợp tan thì rất là phổ biến. Nhưng đặc biệt ở Malaysia, tại vì mình sống đây rất nhiều năm rồi, mà mình nghe những câu chuyện mình thật sự là cũng bức xúc cho phụ nữ Việt Nam. Là sao? Rất nhiều người nói rằng con gái Việt Nam sang Malaysia lấy chồng là để đào mỏ. Và nhiều khi sang Malaysia lấy chồng, sinh con xong cái là bế con về nước, bỏ mặc nhà chồng ở lại Malaysia. Mình nghe những câu chuyện như thế mình rất là bức xúc, thật sự rất bức xúc. Tại vì sao những cái câu chuyện tốt đẹp, những người phụ nữ Việt Nam lấy chồng Malaysia, lấy người Mã hoặc người Hoa, rất nhiều người rất thành đạt mà người ta không nói lên. Mà những cái vấn đề bêu dếu thì lại nói lên rất là nhiều, kể cả bên Singapore luôn. Mình thấy rằng là người ta nói rằng là người phụ nữ Việt Nam mình lấy chồng người Hoa, người Mã chủ yếu là vì tiền thôi. Thật ra thì cái chuyện đấy là cái chuyện không đáng để mà bàn tới. Tại vì người phụ nào cũng thế thôi, ai cũng muốn có một cái nhu cầu là về cuộc sống tốt đẹp hơn sau khi lấy chồng, nhất là lấy chồng người nước ngoài. Thì cái chuyện đây là chuyện rất là bình thường. Thế nhưng mà người ta lại cho những câu chuyện là lấy chồng xong, sau khi kết hôn, lấy tiền cưới rồi thì là sinh con xong là về nước thôi. Nếu chúng ta chỉ nghe về một phía như thế thôi thì là không phải. Tại vì bản thân Cường ở Malaysia, mình đã chứng kiến rất nhiều người bạn, người Việt Nam lấy chồng Malaysia, sinh cơ lập nghiệp tại Malaysia, người ta rất thành công. Mở những nhà hàng hoặc là có những cơ sở doanh nghiệp, người ta làm giàu lên, người ta làm ăn rất là tốt tại Malaysia. Rồi cũng có những người phụ nữ Việt Nam sau khi lấy chồng thì người bên nhà chồng người ta rất là quý. Tại vì sao? Người phụ nữ Việt Nam có một ưu điểm là rất lo cho gia đình, lo cho con cái, cơm nước giặt giũ, rồi thì là kìa kiếm tiền cũng rất là giỏi. Các cặp đôi lấy nhau thì đến 50% là người sang Malaysia xuất khẩu lao động, sau đó quen với người bản xứ. 30% là qua môi giới và 20% là quen qua các quán bar và các nền tảng giải trí khác nhau. Theo cái thống kê trên thì chúng ta có thể thấy được rằng là xuất phát điểm là mọi người muốn sang Malaysia để kiếm tiền, để lao động, để lo cho gia đình phía sau. Và sau khi mà sống ở bên Malaysia một thời gian thì bắt đầu mới quen người bản xứ, rồi nảy sinh tình cảm và dẫn đến hôn nhân. Một số khác là qua môi giới và một số khác thì là quen nhau ở những cái nền tảng khác nhau. Thật ra cái câu chuyện bắt đầu là từ qua môi giới. Cũng có những cặp vợ chồng qua môi giới, sau đó thì là theo thời gian thì họ trở nên hiểu nhau hơn và cuộc sống viên mãn. Thế nhưng cũng có rất nhiều trường hợp qua môi giới lấy nhau được một thời gian là bắt đầu lại nảy sinh vấn đề và chia tay nhau. Các bạn đã biết tình yêu qua môi giới thì là cái thời gian nó rất là quan trọng. Tại vì cái thời gian tìm hiểu của bạn từ lúc ban đầu là không có. Nay qua môi giới, người ta giới thiệu cho bạn một người chồng thì cái thời gian chiếm cái yếu tố cực kỳ là quan trọng. Hai bạn cần phải bỏ ra thời gian để tìm hiểu nhau và phải hiểu rõ tính cách của đối phương thì mới hòa hợp được. Tại vì là cái rào cản ngôn ngữ là một cái yếu tố rất là quan trọng. Và cái điều này thì là mình muốn nhắc nhở đến những anh chồng người Hoa, người Mã. Khi mà lấy vợ người Việt Nam ấy thì các anh nên bỏ một chút ít thời gian để tìm hiểu về tính cách của vợ mình, rồi thì là tìm hiểu về nền văn hóa của hai bên. Nếu như mình thật lòng yêu đối phương thì cái chuyện hôn nhân mới bền vững được. Chứ các anh cứ nghĩ là các anh bỏ tiền ra mua vợ rồi thì là người vợ phải theo mình thì cái chuyện hôn nhân nó sẽ rất nhanh là sẽ dẫn đến kết thúc. Và một cái nền tảng để mà quen biết nhau nữa cũng rất là phổ biến ở Malaysia, đó là các chàng trai Malaysia sau khi mà đi đến những nơi
cũng gọi là nhạy cảm một tí. Ví dụ như là đi hát karaoke, đi KTV hoặc là đi massage thì có quen người phụ nữ Việt Nam, sau đó thì là nảy sinh tình cảm và kết hôn. Nhưng những chuyện tình cảm như thế thì chiếm tỷ lệ chia tay nhau rất là cao. Đến 70% là sau khi kết hôn là dẫn đến ly hôn. Cái chuyện mà các bạn gái người Việt Nam sang Malaysia hoặc là Singapore để mà làm những cái dịch vụ như là massage hay là karaoke, cái chuyện đấy là mình không bàn tới. Tại vì là đấy cũng là cuộc sống mưu sinh của họ thôi. Và họ còn có một gia đình ở đằng sau để mà lo, như là bố mẹ già. Cuộc sống cũng rất là vất vả, người ta mới sang đây để mà kiếm tiền. Đấy thì đây mới là mấu chốt. Sau khi quen nhau xong thì bản thân người chồng không ai muốn là vợ mình lại đi làm cái nghề cũ là đi karaoke hoặc là đi làm bia ôm hoặc là đi làm massage cả, không ai muốn cả. Nhưng bản thân người chồng đó có lo được cho phía gia đình bên nhà vợ không? Ví dụ như là bố mẹ, anh chị em, rồi có những gia đình là bố mẹ ốm đau bệnh tật. Chính vì thế mà xảy ra mâu thuẫn. Hoặc là có những trường hợp anh chồng vẫn quen thói quen cũ là đi hát karaoke rồi đi bay, đi lắc, không có tiền để lo cho vợ, mà trong khi đó vợ muốn đi làm thì không cho đi. Đấy, rất là mâu thuẫn chỗ đấy. Nên thành ra là nhiều trường hợp mà các anh lấy vợ xong lại không lo được cho vợ, rồi thì là người vợ mới bỏ đi để trở về Việt Nam, hoặc là bỏ đi để mà tìm công việc để mà lo cho gia đình. Thì từ những câu chuyện đó mà thêu dệt lên là gì? Phụ nữ Việt Nam sang bên này lấy chồng chủ yếu là để lấy tiền rồi chỉ là đào mỏ, hoặc là sang bên này lấy chồng rồi thì là sinh con đẻ cái xong là trở về Việt Nam. Nếu như hoàn toàn như thế thì không phải. Cái này là các bạn cũng nên suy xét thật kỹ rồi mới kết luận. Tại vì là mình đã thấy rất nhiều trường hợp người phụ nữ Việt Nam sang bên này người ta rất là chăm chỉ kiếm tiền. Còn những cái chuyện mà mình vừa kể nó chỉ là một số ít, và chỉ là cái chuyện mà con sâu làm rầu nồi canh thôi. Và chủ yếu là mình muốn thức tỉnh những anh chồng người Hoa. Sau khi lấy vợ thì cái điều đầu tiên là các anh phải lo được cho gia đình. Chứ nếu không, vừa lại không lo cho gia đình, lại vừa thích cờ bạc, lại rượu chè rồi bay lắc, thì kết cục của hôn nhân thì ai cũng biết hết thôi. Rồi lại dẫn đến ly hôn. Tại vì là không lo cho nhau, không có tiếng nói chung, thì cái chuyện ly hôn là sẽ là điều tất yếu. Theo Cường thì cuộc sống hôn nhân ở đâu cũng vậy thôi. Quan trọng là phải có sự vun đắp từ hai phía. Cường xin chúc các anh chị sẽ có một cuộc sống hạnh phúc, gia đình viên mãn. Buổi trò chuyện về cuộc sống hôn nhân và gia đình của người Việt Nam tại Malaysia, Cường xin được kết thúc tại đây. Những cái ý kiến vừa nói trên đó cũng chỉ là những cái suy nghĩ và những điều mà Cường thấy được tại Malaysia. Nếu như các bạn có những ý kiến và những thắc mắc khác thì hãy comment phía dưới cho Cường nha. Xin hẹn cô chú anh chị và các bạn vào các chương trình tiếp theo. Bye bye.